Vladimir Putin, Tổng thống Nga, nổi tiếng với hình ảnh lạnh lùng và nghiêm túc. Nhưng hiếm ai biết được ông cũng có những khoảnh khắc hài hước bất ngờ. Ông không ngại cười vào những khoảnh khắc không hoàn hảo và có thể tự chế giễu bản thân. Những khoảnh khắc hài hước khi tương tác với trẻ em hoặc trong các tình huống công cộng cho thấy ông biết cách tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ và xây dựng mối quan hệ tốt đẹp hơn với người dân. Hoặc đó có thể là một phần trong chiến lược truyền thông của Putin nhằm tạo ra hình ảnh tích cực và thân thiện hơn cho mình trong mắt dân chúng, qua đó giúp ông củng cố quyền lực. Vậy bạn đã từng được chứng kiến sự hài hước của vị lãnh đạo quyền lực này chưa? Hãy cùng đi tìm hiểu 10 khoảnh khắc hài hước đầy bất ngờ của Putin. 1. Putin và con chó Connie của mình. Năm 2007, trong cuộc gặp gỡ Thủ tướng Đức Angela Merkel tại Sochi, Tổng thống Putin đã đưa chú chó Connie, một chú chó giống Labrador màu đen, vào phòng họp. Tuy nhiên, có một điều Putin biết rõ, bà Merkel rất sợ chó, một nỗi sợ bắt nguồn từ khi bà từng bị chó cắn hồi nhỏ. Khi Connie tiến lại gần bà Merkel, bà tỏ ra lo lắng và có phần không thoải mái. Đáp lại phản ứng của bà, Putin cười nhẹ và nói, tôi hy vọng chú chó này không làm bà sợ. Khoảnh khắc này khiến nhiều người xem vừa bật cười vừa cảm thấy ngạc nhiên trước cách xử lý tình huống của Putin. Bà Merkel sau đó cũng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng bà nghĩ Putin đang muốn khoe quyền lực bằng cách đưa Connie vào buổi gặp. 2. Putin cưỡi ngựa. Một trong những hình ảnh nổi tiếng nhất của Vladimir Putin là khoảnh khắc ông cưỡi ngựa trong chuyến đi khảo sát vùng Siberia vào năm 2009. Bức ảnh nhanh chóng trở thành hiện tượng trên mạng vì Putin xuất hiện trong tư thế cởi trần, cưỡi ngựa trên thảo nguyên. Hình ảnh này không chỉ thể hiện vẻ ngoài rắn rỏi và phong cách mạnh mẽ của Putin mà còn được người dân Nga và cư dân mạng khắp thế giới hài hước chế ảnh theo nhiều phong cách khác nhau. Các bức ảnh chế bao gồm việc ghép hình Putin vào những bối cảnh phiêu lưu hoặc hành động. Nhờ đó, khoảnh khắc này đã trở thành một biểu tượng đầy hài hước và cũng thể hiện hình ảnh người đàn ông mạnh mẽ của ông trong mắt công chúng. 3. Bức tranh Super Putin. Bức tranh Super Putin là một trong những hình ảnh nổi tiếng trên mạng xã hội, mô tả Vladimir Putin như một siêu anh hùng. Trong tranh, ông thường xuất hiện trong trang phục siêu anh hùng với các biểu tượng mạnh mẽ như áo choàng, biểu tượng ngôi sao và tư thế đầy tự tin, sẵn sàng giải cứu thế giới. Một số hình ảnh vẽ Putin như đang bay hoặc cầm lá cờ Nga, hoặc mang những sức mạnh đặc biệt để biểu trưng cho quyền lực và sức mạnh lãnh đạo. Bức tranh này trở thành một phần của văn hóa Internet và nhiều người hâm mộ đã chế ảnh, sáng tạo thêm những phiên bản hài hước hoặc phóng đại hình tượng Super Putin để truyền tải thông điệp hài hước về tính cách kiên định, quyền lực của ông. 4. Putin học judo. Vladimir Putin không chỉ là một chính trị gia mà còn là một võ sĩ judo tài năng. Ông đã đạt đai đen và từng xuất bản một cuốn sách về judo. Trong các buổi tập luyện, Putin thường thể hiện kỹ năng judo của mình và đôi khi những khoảnh khắc này trở nên khá hài hước. Putin thường tham gia vào các buổi tập luyện judo cùng các học sinh và có những lần ông cố gắng thực hiện các động tác phức tạp nhưng lại không thành công hoàn toàn. Điều này tạo ra những khoảnh khắc vui nhộn khi ông ngã xuống thảm hoặc phải cười cùng các học sinh. Trong một trận đấu biểu diễn, Putin đã có lúc bị đối thủ ném xuống thảm một cách bất ngờ. Dù đây chỉ là một phần của màn trình diễn, nhưng sự bất ngờ và phản ứng của Putin đã khiến nhiều người xem bật cười. Có lần, trong một buổi hướng dẫn kỹ thuật judo, Putin đã làm mẫu một động tác nhưng lại bị đối tác của mình phản ứng mạnh mẽ hơn dự tính, tạo nên một tình huống hài hước khi ông phải cố gắng giữ thăng bằng và tiếp tục giải thích. Những khoảnh khắc này không chỉ cho thấy niềm đam mê của Putin với môn võ judo mà còn làm giảm bớt hình ảnh nghiêm túc thường thấy, mang lại sự thân thiện và hài hước trong mắt công chúng. 5. Sự cố tự tác trong cuộc họp báo. Một trong những khoảnh khắc hài hước đáng nhớ của Vladimir Putin là khi ông vô tình tự tát vào mặt mình trong một cuộc họp báo. Trong lúc trả lời câu hỏi của phóng viên, Putin đang diễn đạt một ý tưởng khá sôi nổi và dùng tay minh họa. Bất ngờ, ông lỡ đà và tay vung lên đập vào mặt mình. Sự cố này khiến những người có mặt tại cuộc họp báo không nhịn được cười, và chính Putin cũng bật cười tự trào. Khoảnh khắc này nhanh chóng được chia sẻ rộng rãi trên mạng, trở thành một trong những biểu tượng hài hước cho thấy rằng ngay cả những chính trị gia quyền lực như Putin cũng có những giây phút hớ hênh rất đời thường. 6. Trò chuyện với động vật. Vladimir Putin được biết đến với tình yêu thiên nhiên và đã có nhiều khoảnh khắc thú vị khi trò chuyện với các loài động vật trong các chuyến khảo sát. Một số khoảnh khắc hài hước và đáng nhớ bao gồm: trong một lần thả hổ Siberia về tự nhiên,
Putin được ghi lại hình ảnh như đang nói chuyện với chú hổ trước khi nó chạy vào rừng. Ông đã tỏ ra thân thiện, cúi người và làm cử chỉ như đang cố gắng giao tiếp với chú hổ dũng mãnh này. Trong chuyến thám hiểm Bắc Cực, Putin có dịp đến gần một chú gấu trắng. Ông đã đưa thức ăn như một cách giao tiếp và cẩn thận quan sát phản ứng của chú gấu, tạo nên khoảnh khắc gần gũi và hài hước. Một khoảnh khắc nổi tiếng khác là khi Putin tham gia vào một dự án bảo tồn sếu Siberia. Ông ngồi trong một chiếc máy bay siêu nhẹ, giả làm chim dẫn đường để giúp bầy sếu di cư an toàn. Sự nghiêm túc của ông trong vai trò chim đầu đàn khiến hình ảnh này vừa đáng yêu vừa hài hước. Những khoảnh khắc này cho thấy Putin không ngại gần gũi và tương tác với thiên nhiên, đem lại hình ảnh một nhà lãnh đạo với những sở thích đời thường đầy thú vị và hài hước. 7. Phản ứng khi xem múa ballet. Một trong những khoảnh khắc hài hước khác của Vladimir Putin là khi ông tham dự một buổi biểu diễn ballet và có những biểu cảm khiến công chúng chú ý. Trong một số lần được ghi hình khi xem ballet, Putin có vẻ không mấy hứng thú, thậm chí là hơi nghiêm nghị và có phần mất kiên nhẫn. Đôi khi, ông nhìn quanh hoặc không tập trung vào sân khấu, để lộ vẻ mặt khá khó hiểu, trái ngược hoàn toàn với vẻ đẹp tinh tế và uyển chuyển của nghệ thuật múa ballet. Khoảnh khắc này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, nơi cư dân mạng đã chế lại những biểu cảm này của ông và thêm vào các lời chú thích hài hước. Dù là một lãnh đạo quyền lực, nhưng phản ứng chân thực này của Putin đã khiến mọi người bật cười, cho thấy một góc đời thường rất thú vị của ông. 8. Bắt quả tang Thủ tướng Nga ngủ gật. Một khoảnh khắc hài hước khác của Putin là khi ông vô tình phát hiện Thủ tướng Nga khi đó, Dmitry Medvedev, ngủ gật trong một cuộc họp chính thức. Trong lúc Putin đang phát biểu, ông quay sang và thấy Medvedev ngồi dựa vào ghế với đôi mắt khép hờ. Nhận ra điều này, Putin dừng lại một chút, nở một nụ cười thoáng qua rồi tiếp tục bài phát biểu của mình. Khoảnh khắc này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội với nhiều bình luận hài hước vì sự tương tác ít lời mà đầy ý nghĩa giữa hai nhà lãnh đạo. Putin không hề đánh thức Medvedev mà chỉ mỉm cười như thể chấp nhận sự cố nhỏ này, cho thấy một sự hài hước, thoải mái giữa hai người. 9. Chơi piano ngẫu hứng. Một trong những khoảnh khắc thú vị và hài hước của Vladimir Putin là khi ông ngẫu hứng chơi piano trong một buổi lễ tại Trung Quốc vào năm 2019. Trong một sự kiện giao lưu văn hóa, Putin bất ngờ bước lên sân khấu và ngồi xuống đàn piano, bắt đầu chơi một bản nhạc nhẹ nhàng. Mặc dù không phải là một nhạc công chuyên nghiệp, nhưng màn trình diễn của ông khiến mọi người có mặt cảm thấy bất ngờ và thích thú. Hình ảnh Putin với ánh mắt tập trung, cố gắng thể hiện khả năng âm nhạc của mình đã tạo ra một khoảnh khắc hài hước và dễ thương. Sự kiện này nhanh chóng trở thành chủ đề chế ảnh và meme trên mạng xã hội, với nhiều người đã chỉnh sửa lại video hoặc tạo ra các phiên bản hài hước về màn trình diễn của ông. Điều này không chỉ thể hiện sự sáng tạo của công chúng mà còn làm nổi bật một khía cạnh ít thấy của nhà lãnh đạo Nga. 10. Hài hước với trẻ em. Vladimir Putin đã có nhiều khoảnh khắc hài hước và dễ thương khi tương tác với trẻ em. Điều này giúp ông thể hiện một khía cạnh gần gũi và thân thiện hơn. Chẳng hạn như, trong một số sự kiện công cộng, Putin thường được thấy ngồi xuống và chơi đùa với trẻ em, tham gia vào các trò chơi đơn giản như ném bóng hoặc chạy đuổi. Những khoảnh khắc này thể hiện sự hài hước và dễ gần của ông. Trong một buổi gặp gỡ với học sinh, Putin đã hỏi các em về ước mơ và sở thích của mình. Khi một em nhỏ trả lời muốn trở thành một siêu anh hùng, Putin đã hài hước đáp lại rằng, vậy thì chúng ta phải tập luyện nhiều hơn, khiến cả hội trường bật cười. Khi được hỏi về những điều thú vị mà trẻ em thường làm, Putin đã kể lại một câu chuyện hài hước về một lần ông tham gia vào một cuộc thi vẽ tranh và bị thua trước sự sáng tạo của trẻ nhỏ. Trong một sự kiện, Putin đã bất ngờ tặng quà cho trẻ em và thực hiện các cử chỉ hài hước như giả vờ bị bất ngờ hoặc làm mặt buồn khi nghe các em không thích món quà, khiến không khí trở nên vui vẻ. Qua đó có thể thấy Putin thật sự gần gũi và yêu thương trẻ em, tạo nên những kỷ niệm đáng nhớ và hài hước. Những khoảnh khắc hài hước cho thấy một khía cạnh khác của Putin, khiến công chúng cảm thấy ông không chỉ là một chính trị gia lạnh lùng mà còn rất đời thường và đôi khi khá hài hước. Sự hài hước của Putin không chỉ đơn thuần là những khoảnh khắc giải trí, mà còn là một phần quan trọng trong cách ông tương tác và lãnh đạo, giúp tạo dựng hình ảnh của một nhà lãnh đạo có tính cách thú vị và gần gũi hơn. Cảm ơn đã theo dõi hết video của chúng tôi. Đừng quên để lại like, comment của bạn và nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video nhé!